Có thể bạn chưa biết, thịt bò là một trong những loại thịt được con người tiêu thụ nhiều nhất trên thế giới. Và theo một thống kê của tạp chí Taste Atlas, bò Wagyu là loại thịt ngon nhất tại Nhật Bản và có khoảng 93% sản lượng được tiêu thụ trong nước. Thế nhưng vào năm 1981 tại Paris, thay vì thưởng thức loại thịt thượng hạng này, có một kẻ lại ăn thịt chính đồng loại của mình. Đây là Issei Sagawa, một du học sinh người Nhật nhỏ con và có phần yếu ớt tại Đại học Sorbonne. Vào một ngày nọ, hắn ta đã mời một người bạn cùng lớp đến căn hộ của mình để ăn tối. Một người phụ nữ trẻ người Hà Lan rất xinh đẹp, tên là Rini Hortivel. Sau đó cô ấy còn giúp hắn ta học tiếng Đức. Và kể từ đó, không còn ai có thể gặp lại cô ấy nữa. Issei Sagawa đã bắn cô ấy bằng súng, rồi dành vài ngày sau đó để ăn thịt cô. Và thậm chí hắn ta còn chụp ảnh lại toàn bộ quá trình ghê rợn đó. Sau đó Issei đã bị bắt vì sự vụng về của bản thân trong khi phi tang chứng cứ. Thế nhưng hắn ta chưa bao giờ phải ngồi tù vì tội ác của mình. Các bác sĩ tâm thần người Pháp đã tuyên bố rằng Issei Sagawa mắc các rối loạn tâm thần nặng, cho nên hắn ta chỉ bị đưa vào trại tâm thần để quản lý. Vài năm sau đó, nhờ sự giàu có và thế lực của gia đình, hắn ta đã được thả tự do và bị trục xuất về Nhật Bản. Tại đây, các bác sĩ Nhật Bản đã kiểm tra sức khỏe tâm thần của Issei Sagawa và đưa ra kết luận rằng hắn ta hoàn toàn tỉnh táo. Nhưng vì vụ án đã được khép lại ở Pháp vào năm 1986, cho nên hắn ta nghiễm nhiên được tự do bước ra ngoài xã hội. Và từ một kẻ sát nhân ăn thịt đồng loại, Issei Sagawa đã trở thành một người nổi tiếng. Hắn ta đã viết hơn 20 cuốn sách trong suốt cuộc đời mình, bao gồm cả những cuốn hồi ký thuật lại chi tiết về vụ sát hại Rini Hortivel, và gần như tất cả đều trở thành những cuốn sách bán chạy nhất. Hắn ta còn thường xuyên xuất hiện trên các chương trình truyền hình và đóng phim nhạy cảm với những khoản thù lao khổng lồ. Và tất cả những điều đó đều nhờ vào tội ác của hắn. Issei Sagawa đã qua đời vào năm 2022 sau khi dành 9 năm cuối đời mình trên chiếc xe lăn. Nhưng trong suốt khoảng thời gian đó, hắn ta chưa bao giờ cảm thấy hối hận và chưa từng sám hối về tội ác mình đã gây ra. Mà ngược lại, hắn ta còn tự hào gọi mình là ông trùm của việc ăn thịt người và coi hành vi của mình là một thành tựu lớn nhất trong đời. Chào mừng bạn đã quay trở lại với Sherry in Asia. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một trong những điều cấm kỵ lớn nhất của nhân loại, đó là hành vi ăn thịt người. Vậy thì điều gì đã xảy ra trong tâm trí của một kẻ sẵn sàng ăn thịt đồng loại của mình? Đây có phải là một điều xảy ra một cách hiển nhiên trong tự nhiên hay không? Và quan trọng nhất trong tập này là chúng ta sẽ đi tìm câu trả lời về lý do tại sao Issei Sagawa lại trở thành một kẻ ăn thịt người theo góc nhìn của tâm lý tội phạm. Và đừng quên tập ngày hôm nay đã được chuyển ngữ và lồng tiếng tiếng Anh bởi Dân Nguyễn. Nếu như bạn đang có nhu cầu học thi IELTS thì bạn có thể liên hệ với Dân theo thông tin mình để ở dưới phần mô tả ha. Vào cuối thế kỷ 14, thuật ngữ cannibal chỉ những kẻ ăn thịt đồng loại được Columbus vô tình đặt ra sau khi phát hiện bộ tộc ăn thịt người Carib ở vùng đảo Bahamas. Sau khi mang thuật ngữ này về châu Âu, chủ đề về những kẻ ăn thịt đồng loại đã ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của rất nhiều tầng lớp thời bấy giờ. Nhưng sự quan tâm đó chỉ mang tính giật gân, định kiến và phần lớn là được phục vụ cho mục đích chính trị. Phải đợi đến gần 500 năm sau, cụ thể là vào thập niên 1970, các giới khoa học và tri thức thời hiện đại mới dành nhiều thời gian để đào sâu nghiên cứu và phân tích tâm lý một cách khoa học về những kẻ ăn thịt đồng loại này. Xét về mặt lịch sử thì bản thân việc ăn thịt người không phải là một hiện tượng quá hiếm hoi. Trên thực tế thì nó đã được ghi nhận từ rất lâu. Từ sử thi Odyssey của nhà thơ Hy Lạp cổ đại Homer vào khoảng năm 800 đến 750 trước công nguyên, khi ông ấy mô tả một bộ tộc ăn thịt người sống trên một hòn đảo hoang dã. Tiếp đó là câu chuyện được truyền tai nhau về bộ tộc người đầu chó Cynocephaly sinh sống tại châu Á, vốn là những kẻ chuyên ăn tươi nuốt sống con người trong dân gian Hy Lạp và La Mã vào khoảng năm 600 đến 500 trước công nguyên. Rồi đến khoảng năm 426 đến 415 trước công nguyên, cha đẻ của sử học Herodotus đã viết hẳn một chương về các quốc gia và bộ tộc ăn thịt người sinh sống ở các vùng đất xa xôi, cách rất xa thế giới văn minh mà nhiều người lúc đó vẫn chưa thể hình dung được.
Những ghi chép dần trở nên cụ thể và chi tiết hơn vào thế kỷ đầu tiên sau công nguyên. Một học giả La Mã là Pliny đã tổng hợp lại các tin đồn, những câu chuyện huyền thoại và cả những sự thật về những bộ tộc ăn thịt người xa xôi thành một cuốn bách khoa toàn thư. Và chính những ghi chép này sau đó đã trở thành nguồn cảm hứng để những người Trung Cổ vẽ nên những hình thù quái dị trên bản đồ cổ nhằm cảnh báo các vùng đất nguy hiểm. Sau đó là hành trình khám phá thế giới của thương nhân lừng danh người Ý Marco Polo vào khoảng nửa sau của thế kỷ 13, khi ông ta mô tả những bộ tộc ăn thịt người vô cùng tàn bạo tại châu Á trong hồi ký của mình. Và tiếp đó là những phát hiện mới về bộ tộc ăn thịt người của Columbus vào thế kỷ 14. Tuy nhiên, trong suốt hành trình lịch sử đó cũng có những người thuộc thế giới văn minh đã gián tiếp ăn thịt đồng loại của mình. Vào khoảng thế kỷ 16, có một loại thuốc chữa bách bệnh gọi là Mumia vera, và loại dược liệu để điều chế ra loại thuốc này nằm bên trong những xác ướp tại Ai Cập. Khi các bác sĩ châu Âu biết về điều này, các thương nhân nhạy bén đã bắt đầu đi cướp bóc các lăng mộ Ai Cập chứa đầy xác ướp với quy mô rất lớn. Họ lôi các thi thể ra ngoài, nghiền chúng thành bụi, sau đó bán chúng cho những người châu Âu giàu có. Nhưng khi những xác ướp thật trở nên khan hiếm, các nhà kinh doanh đã nghĩ ra một phương án thay thế. Họ bắt đầu ướp muối và sấy khô tử thi của những người nghèo, những người qua đời vì bệnh tật và những tội phạm đã bị hành hình để tiếp tục tạo ra loại thuốc Mumia vera thần thánh và tiếp tục bán chúng rộng rãi trên các hiệu thuốc cho đến tận thế kỷ 20. Thế nhưng họ đã sai lầm về tất cả mọi thứ. Thứ nhất là về mặt dịch thuật, thì trong tiếng Ba Tư và tiếng Ả Rập cổ có một thuật ngữ gọi là mumia để chỉ một loại nhựa đường lỏng rỉ ra từ các vách núi tại Ba Tư. Loại khoáng chất này được ghi nhận là có khả năng rút ngắn thời gian, phục hồi xương gãy và cầm máu nội tạng. Nhưng tại các trung tâm dịch thuật ở châu Âu, người ta lại mặc định nó chính là loại nhựa đường mà người Ai Cập đã dùng để ướp xác người chết. Và chính vì điều đó mà họ quyết định cướp bóc gần như toàn bộ xác ướp để bào chế thuốc. Nhưng phương thuốc này hoàn toàn vô dụng, bởi vì bên trong những xác ướp vô hồn đó chỉ là những canxi bẩn và các mô đang phân hủy. Điều đó có nghĩa là độc tố bên trong tử thi và những kim loại nặng vẫn còn ở đó, hay nói một cách khác là giới thượng lưu ở châu Âu đang tự đầu độc chính mình theo đúng nghĩa đen để đổi lấy những khoản tiền khổng lồ. Và điều thứ hai cũng quan trọng không kém về sai lầm của giới thượng lưu châu Âu thời Trung Cổ, đó là cơ thể con người hoàn toàn không phải để ăn. Trong một bài báo năm 2017, người ta đã đưa ra một nghiên cứu về lượng calo mà một người có thể cung cấp, và thực sự chúng ta là một bữa ăn rất nghèo nàn. Một người đàn ông trưởng thành có thể chứa khoảng 140.000 calo. Điều này thoạt nghe cũng có vẻ ổn, nhưng nếu chúng ta so sánh với một con bò chứa gần 1 triệu calo khi phải nuôi sống một nhóm 25 người trưởng thành với mức calo trung bình của mỗi người là 2.000 calo một ngày, thì việc ăn thịt một con bò sẽ giúp họ nạp đủ năng lượng trong 20 ngày. Còn đối với thịt của một con người thì nó chỉ có thể giúp cho cùng nhóm này duy trì năng lượng chắc cỡ 3 tiếng. Và bên cạnh việc có mức năng lượng ít ỏi, thịt của chúng ta theo đúng nghĩa đen là còn có độc nữa. Đến độ tuổi trưởng thành, gan, thận và có thể là nhiều bộ phận khác nữa trên cơ thể mà chúng ta không hiểu biết hết sẽ trở thành một kho chứa hóa chất và mầm bệnh. Và tại sao điều này lại xảy ra? Bởi vì ngay trước mắt chúng ta, dù vô tình hay cố ý, thì chúng ta cũng có tỷ lệ khá cao phải tiếp xúc với nhiều loại thực phẩm bẩn hay thậm chí là những thực phẩm giả có thể gây hại cho sức khỏe. Và mình nghĩ là chúng ta đều dễ dàng nhận thấy điều này trong cuộc sống hàng ngày, hay tiện lợi hơn là trên các kênh truyền thông báo chí. Tuy nhiên, trong giới hạn của video này thì mình sẽ không nói quá sâu về vấn đề này. Mình chỉ muốn các bạn hình dung là điều đó có nghĩa là việc ăn thịt một người trưởng thành chính là tự nguyện nạp vào cơ thể một liều thuốc độc khổng lồ. Và chúng ta là những sinh vật thông minh nhất hành tinh, cho nên chúng ta sẽ không bao giờ chấp nhận rủi ro đó chỉ vì một bữa ăn no, đúng không các bạn? Nhưng nếu có ai đó lập luận rằng trong tự nhiên vẫn có nhiều loài ăn thịt đồng loại của chúng nhưng chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Ví dụ như bọ ngựa cái thường ăn thịt bạn đời sau khi giao phối để bổ sung dinh dưỡng cho việc sinh sản. Hay có một số loài cá như cá rô phi sẽ ăn trứng và ấu trùng của mình nếu cảm thấy không có khả năng bảo vệ hoặc thiếu nguồn thức ăn cần thiết. Cho nên về mặt tự nhiên thì chúng ta cũng có thể làm điều tương tự. Mình sẽ không phản bác lại lập luận này, nhưng vấn đề là hệ miễn dịch của mỗi loài là khác nhau,
và những sinh vật càng phức tạp thì mức độ rủi ro nhiễm bệnh của nó càng cao. Ví dụ như chúng ta vô tình ăn trúng thịt heo bị nhiễm dịch tả châu Phi, chúng ta sẽ được bảo vệ bởi rào cản loài. Vì virus dịch tả không tương thích với hệ thống miễn dịch của chúng ta, nên điều này khiến nguy cơ lây nhiễm giảm đi đáng kể. Tuy nhiên là chúng ta vẫn có thể mắc một số loại virus gây bệnh khác đi kèm trong miếng thịt đó nếu như loại virus đó tương thích với hệ miễn dịch của chúng ta. Và ngược lại thì nếu như một con heo ăn thịt một con heo khác thì bất kỳ vi khuẩn, ký sinh trùng hay virus nào từ nạn nhân đều có thể lây sang nó một cách dễ dàng, bởi vì chúng hoàn toàn thích nghi với hệ thống miễn dịch của nó. Nhưng đối với con người chúng ta thì từ nhỏ mọi người đã được dạy rằng phải ăn chín uống sôi, hay với những người tiền sử thì họ đã biết cách tạo ra lửa để thực hiện việc nấu nướng. Một phần là để tiêu diệt vi khuẩn có hại, một phần là để chúng ta có thể ăn uống một cách dễ dàng và kích thích vị giác hơn, giống như cách mà Đoàn Văn Sáng hay Jeffrey Dahmer hay Issei Sagawa đã làm với nạn nhân của mình. Nhưng liệu việc nấu chín thịt đồng loại rồi ăn thì có giảm được rủi ro kẻ ăn thịt sẽ bị nhiễm bệnh hay không? Điều này mình không thể chắc chắn được, nhưng mình nghĩ là không. Bởi vì vào thế kỷ 20, tại vùng cao nguyên Papua New Guinea, các nhà khoa học đã phát hiện ra một bộ lạc khoảng 11.000 người gọi là Fo, và mỗi năm lại có khoảng 200 người chết vì một căn bệnh không rõ nguyên nhân. Họ gọi căn bệnh đó là Kuru, nghĩa là run rẩy hoặc rùng mình. Mỗi khi các triệu chứng xuất hiện, những người mắc bệnh sẽ mất kiểm soát tay chân của mình. Họ không thể tự đứng dậy khỏi sàn nhà, không thể tự ăn hay kiểm soát cơ thể của chính mình. Và ở giai đoạn cuối cùng, họ sẽ mất kiểm soát cảm xúc và bắt đầu cười cho đến khi chết vì kiệt sức. Và sau này thì người ta gọi đó là cái chết cười. Và thủ phạm gây ra cái chết này không phải là một loại virus hay nấm hay ký sinh trùng gì cả. Đó là một tác nhân gây bệnh hoàn toàn mới vào thời điểm đó và được gọi là prion, hay nói một cách dễ hiểu hơn thì nó là một loại protein được tìm thấy trong não bộ. Ở trạng thái bình thường, nó sẽ giúp các tế bào thần kinh hoạt động, nhưng đôi khi loại protein này vô tình bị gấp nếp sai và nó tác động đến các protein lành lặn xung quanh, buộc chúng cũng phải gấp nếp sai. Từ đó kích hoạt một phản ứng dây chuyền khiến cho bộ não của con người hình thành một lỗ hổng giống như một miếng bọt biển. Nhưng phần đáng sợ của bệnh Kuru là thời gian ủ bệnh của nó có thể kéo dài hàng chục năm. Đó cũng là lý do tại sao bộ lạc Fo hoàn toàn không hề biết chuyện gì đang xảy ra, và loại protein này vẫn tồn tại ngay cả sau khi người nhiễm bệnh đã chết. Nó không bị phân hủy cùng với vật chủ của nó, cho nên việc đun sôi thông thường hay với sự tác động của axit dạ dày cũng gần như không thể phá hủy được loại protein này. Và chính vì điều đó mà chúng ta không thể biết được một người khỏe mạnh bình thường có thể đang che giấu những loại virus gì. Điều đó khiến cho việc ăn thịt đồng loại trở nên cực kỳ nguy hiểm. Nhưng vậy thì tại sao con người vẫn làm điều đó? Câu trả lời đơn giản là bởi vì họ đói. Đó là một logic khá đơn giản đúng không? Chúng ta ăn vì chúng ta đói, vậy thôi. Nhưng về mặt tâm lý thì việc ăn thịt đồng loại còn có một ý nghĩa sâu xa hơn. Bản chất bộ lạc Fo không hề bị đói, họ hoàn toàn ổn với cuộc sống thường ngày, nhưng họ vẫn ăn thịt những người thân yêu của mình, bởi vì điều đó xuất phát từ tình yêu. Theo quan niệm của bộ lạc Fo thì họ tin rằng khi một thành viên được kính trọng trong gia đình qua đời mà bị chôn cất xuống lòng đất lạnh lẽo và để mặc cho thi thể bị thối rữa hay bị dòi bọ gặm nhấm là một hình thức bất kính cao nhất. Và họ coi việc ăn thịt người thân của mình chính là một phần của nghi lễ mai táng được chuẩn bị một cách nghiêm trang để bày tỏ sự kính trọng đối với người thân yêu đã khuất. Bên cạnh đó cũng có những trường hợp hành vi này được thực hiện như một minh chứng của tình yêu, được gọi là affectionate cannibalism. Nó xảy ra khi một người ăn thịt người khác sau khi họ qua đời để giữ người đó ở lại bên mình lâu hơn, và họ coi đó là một cách để lưu giữ lại những phần thuộc về một ai đó sau khi họ đã mất. Nhưng đôi khi, người ta bắt buộc phải ăn thịt đồng loại để tiếp tục sinh tồn, và trường hợp này sẽ thường liên quan đến hành vi ăn thịt xác chết, gọi là necrocannibalism, tức là việc ăn thịt một người đã qua đời vì những nguyên nhân khác, chứ không phải bị sát hại để lấy thịt. Một ví dụ khá nổi tiếng về trường hợp này là phái đoàn Donner. Họ là một nhóm người di cư bị mắc kẹt trên những vùng núi đầy tuyết mà không có bất kỳ nhu yếu phẩm nào để sống sót vào mùa đông năm 1846.
Chính vì hoàn cảnh đó mà họ buộc phải ăn thịt những người đã chết trước đó để duy trì sự sống. Tuy nhiên, có những kẻ khác lại thực hiện hành vi này chỉ đơn giản là để thỏa mãn những ham muốn tình dục lệch lạc, và bản chất cốt lõi của nó thường là hội chứng vorophilia. Với nhóm đối tượng này thì việc ăn thịt người xuất phát từ một sự thèm khát điên cuồng là muốn nuốt chửng một con người bằng xương bằng thịt. Chúng ăn thịt nạn nhân nhằm kiểm soát họ, cố gắng ngăn họ rời bỏ mình hoặc để chiếm giữ họ một cách vĩnh viễn. Và đây chính là những kẻ mà các nhà tội phạm học sẽ phải tập trung nghiên cứu rất nhiều năm thì mới có thể thấu hiểu được. Nhưng đó chỉ mới là một số chung trong tâm lý của những kẻ ăn thịt đồng loại mà thôi. Còn dưới góc nhìn của tâm lý tội phạm thì việc một người ăn thịt đồng loại của mình có thể đến từ những khiếm khuyết được di truyền, bệnh lý trong não bộ hoặc do những tổn thương sâu sắc từ thời thơ ấu và một tâm lý tan vỡ. Để cho mọi người dễ hình dung hơn thì chúng ta hãy quay lại với câu chuyện của Issei Sagawa, và đây cũng sẽ là phần phân tích về tâm lý của Issei Sagawa. Cho nên nếu như bạn chưa biết được đầy đủ về vụ án của Issei Sagawa thì bạn có thể xem lại tập trước mà mình để ở dưới phần mô tả để hiểu được đầy đủ nhất ha. Trong một bài nghiên cứu về các học thuyết tội phạm có thể giải thích được một số trường hợp điển hình về hành vi ăn thịt người của chuyên gia Ipponi Romo, ông ấy đã đưa ra 3 học thuyết để giải thích cho hành vi ăn thịt người của Issei Sagawa. Đầu tiên là thuyết áp lực tổng quát, thứ hai là thuyết học tập xã hội, thứ ba là thuyết gắn kết xã hội, và học thuyết thứ ba cũng chính là lời giải thích hợp lý và thuyết phục nhất cho chuỗi hành vi tội ác của Issei Sagawa mà chúng ta sẽ phân tích cụ thể ngay bây giờ. Vào năm 1969, nhà tội phạm học Travis Hirsky thay vì đi tìm lời giải cho câu hỏi tại sao con người lại phạm tội, thì ông ấy đã lật ngược lại vấn đề và tự hỏi tại sao đại đa số chúng ta lại tuân thủ pháp luật. Câu trả lời của ông sau đó đã phát triển ra học thuyết gắn kết xã hội. Travis tin rằng con người về bản chất tự nhiên luôn bị thu hút bởi những hành động đi ngược lại với chuẩn mực đạo đức, những quy tắc hay thậm chí là pháp luật của xã hội. Nhưng chính những mối liên kết xã hội mà họ tự xây dựng nên trong suốt cuộc đời mới là thứ giữ họ lại và hướng họ tránh xa khỏi con đường phạm tội. Và trong đó luôn có 4 sợi dây liên kết vô hình cấu thành một sự gắn kết xã hội vững chắc, bao gồm sự gắn bó, attachment, sự cam kết, commitment, sự tham gia, involvement và niềm tin, belief. Hãy nhìn vào cuộc đời của Issei Sagawa. Chúng ta hãy nói về sợi dây đầu tiên là sự tham gia. Đây là mức độ mà một người hòa mình vào các hoạt động chung của cộng đồng. Khi một người quá bận rộn với việc học, việc làm hay các câu lạc bộ thì họ sẽ không còn quỹ thời gian rảnh rỗi để làm chuyện xấu nữa. Đồng thời thì họ cũng sẽ có mong muốn giữ gìn trật tự xã hội đó. Nhưng thế giới của Issei Sagawa ngay từ đầu đã là một khoảng trống mênh mông. Từ thời còn đi học, mặc dù học rất giỏi, nhưng hắn ta được mô tả là một kẻ cô độc. Hắn lủi thủi một mình, luôn sống khép kín và hiếm khi bộc lộ tâm tư của mình. Mọi người xung quanh đều nghĩ rằng hắn ta dị hợm và bất thường nên luôn chủ động né tránh hắn ta. Và cái hố sâu ngăn cách đó ngày càng rộng hơn khi những suy nghĩ đen tối trong đầu Issei xuất hiện. Issei còn nói rằng hắn ta cảm thấy mình hoàn toàn lạc lõng khi không thể hòa nhập được với bạn bè đồng trang lứa, và mô tả cảm giác đó giống như hắn ta đến từ một hành tinh khác, hành tinh của những kẻ ăn thịt người, và hắn ta bị rơi xuống trái đất nên buộc phải sinh sống như một kẻ lạc loài. Sự cô lập này tiếp tục bám riết ngay cả khi Issei Sagawa đã là một người đàn ông trưởng thành, vì khi đó hắn ta vẫn không có nhiều bạn bè hay các mối quan hệ xã hội. Điều đó càng chứng minh được rằng Issei Sagawa hoàn toàn trống rỗng về sự tham gia vào bất kỳ nhóm xã hội nào. Và khi một người không tìm thấy chỗ đứng trong cộng đồng, họ sẽ không còn động lực nào để bảo vệ các chuẩn mực của cộng đồng đó nữa. Và khi không tham gia vào xã hội, sợi dây liên kết tiếp theo sẽ lung lay là niềm tin. Đây là yếu tố được Travis cho là mạnh mẽ nhất. Nó được hiểu theo nghĩa là hệ thống niềm tin hay thế giới quan của một người được bám rễ sâu trong tiềm thức, đến mức nó chi phối và định hình mọi hành động thường ngày của con người một cách tự nhiên. Và một người có niềm tin càng lớn vào các quy chuẩn xã hội thì họ sẽ càng ít có xu hướng phản kháng hay đi ngược lại với chúng. Nhưng với Issei Sagawa thì hắn ta tự coi mình là sinh vật của hành tinh khác.
cho nên hệ thống niềm tin của hắn đã hoàn toàn lệch lạc so với nhân loại, và hắn ta không tin rằng mình là một phần của thế giới này. Đỉnh điểm của sự lệch lạc trong niềm tin của hắn đã diễn ra trong vụ sát hại Rini Hartevelt. Trong khi xã hội coi hành vi của hắn ta là một tội ác kinh hoàng, thì trong thế giới quan méo mó của Issei Sagawa, hắn ta lại thản nhiên tin rằng việc mình ăn thịt Rini thực chất chính là một biểu hiện của tình yêu, và hắn ta xem hành vi tiêu thụ da thịt của cô như một hành động thân mật và gắn kết của một cặp đôi nam nữ. Và qua đó thì chúng ta cũng có thể thấy là khi một người tự thiết lập một hệ thống niềm tin dị biệt, thì luật pháp hay đạo đức thông thường đối với người đó cũng chỉ còn là con số 0 mà thôi. Sợi dây thứ ba cũng là cốt lõi của cảm xúc, đó là sự gắn bó. Nó đề cập đến mối quan hệ tình cảm lành mạnh giữa một cá nhân với cha mẹ, thầy cô hay bạn bè của họ. Những sợi dây liên kết tinh thần này giúp chúng ta biết thấu cảm và biết sợ làm tổn thương những người mình yêu quý. Nhưng nếu nhìn vào Issei Sagawa thì chúng ta sẽ thấy là sợi dây gắn bó này hoàn toàn bị biến dạng. Đầu tiên là với người bạn duy nhất của hắn ta là Rini Hartevelt. Issei đã từng ngụy biện rằng nếu chúng tôi cùng nhau ăn tối thêm một lần nữa thôi thì biết đâu tôi đã không giết cô ấy. Nhưng việc hắn ta có thể thản nhiên ra tay với người duy nhất đối xử tốt với mình đã lột trần sự thiếu hụt hoàn toàn về sự gắn bó chuẩn mực rồi. Còn đối với cha mẹ của Issei, mặc dù mối liên kết này vẫn giữ được ở mức ổn định, tuy nhiên việc người cha luôn sẵn sàng đứng ra bảo lãnh giúp cho Issei thoát khỏi những rắc rối khi hắn ta phạm tội lại biến mối quan hệ này thành một dạng quan hệ độc hại. Bởi vì khi đó, đồng tiền của gia đình vô tình đã trở thành công cụ dung túng, khiến cho Issei hiểu rằng hắn ta có thể thực hiện hành vi sai trái mà không phải chịu hậu quả. Và sợi dây cuối cùng giữ chân một người là sự cam kết. Sợi dây này thường chỉ thời gian, công sức hay tiền bạc mà một người đã bền bỉ đầu tư và vun vén vào các mối quan hệ xã hội của họ. Một người càng đầu tư nhiều vào gia đình, sự nghiệp hay danh tiếng thì họ sẽ càng có nhiều nguy cơ bị mất tất cả nếu như phạm tội. Vì vậy họ sẽ cân nhắc cái giá phải trả trước khi hành động. Vậy thì quay trở lại với Issei Sagawa, hắn ta là một kẻ sống khép kín, không bạn bè, không người yêu, không một vị trí bình thường trong xã hội. Hắn ta chẳng đầu tư hay vun vén bất cứ điều gì vào thế giới thực tại, vì ngay từ đầu đã chẳng sở hữu một mối quan hệ xã hội lành mạnh nào, cho nên Issei Sagawa hoàn toàn không có gì để mất cả. Và tiếp theo cho nguyên nhân dẫn đến tội ác của Issei Sagawa. Theo thuyết áp lực tổng quát của nhà tội phạm học Robert Agnew, thì ông ấy cho rằng hành vi phạm tội không phải lúc nào cũng sinh ra từ bản chất độc ác thuần túy, mà đó là một phản ứng tuyệt vọng và bùng nổ trước những áp lực tâm lý tột cùng của hung thủ. Và những áp lực tâm lý dữ dội này không tự nhiên mà xuất hiện. Nó hầu như luôn được châm ngòi bởi một trong ba sự xáo trộn lớn trong cuộc sống. Thứ nhất là những nỗ lực bất thành khi cố gắng đạt được một mục tiêu nào đó trong cuộc sống. Thứ hai là sự biến mất hoặc bị tước đoạt các tác nhân tích cực và những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Đó có thể là những người thân yêu, sự ổn định tài chính hay một sự quan tâm mà một người đang có. Thứ ba là sự xuất hiện của các tác nhân tiêu cực, ví dụ như bị bạo hành, bắt nạt hay phải sống trong một môi trường thiếu an toàn mà không tìm thấy bất kỳ lối thoát nào. Nhưng tại sao căng thẳng lại biến chứng thành tội phạm? Về bản chất thì chúng ta đều biết rằng mọi người đều có áp lực. Nó không phân biệt chủng tộc, giới tính hay tầng lớp kinh tế xã hội. Bất cứ ai cũng có thể trải qua nó như một điều hiển nhiên trong cuộc sống. Tuy nhiên là không phải ai từng bị cuộc sống chèn ép cũng chọn con đường phạm pháp để giải tỏa áp lực. Robert Agnew đã chỉ ra 4 lý do cụ thể giải thích tại sao một số áp lực nhất định lại có thể bắt cầu thành công cho khoảng cách giữa sự căng thẳng nội tâm và hành vi phạm tội ngoài đời thực. Lý do đầu tiên là cảm giác bất công khi một người nhận thức được nỗi đau của mình là hoàn toàn vô lý và họ không đáng phải chịu đựng nó. Lý do thứ hai là sự tổn hại nghiêm trọng đến tâm lý và cuộc sống thường ngày của một người khi mức độ căng thẳng quá nặng nề đã đè bẹp hoàn toàn khả năng vận hành và suy nghĩ bình thường của họ. Lý do thứ ba là những áp lực gắn liền với sự kiểm soát xã hội kém, nghĩa là các ranh giới đạo đức trong nội tâm và mối liên kết của họ với các quy tắc xã hội bắt đầu bị rạn nứt. Và lý do thứ tư chính là tạo ra động cơ phản kháng khi một người chọn con đường phạm pháp giống như một cách thức để đối phó hoặc giải tỏa nỗi đau
của sự căng thẳng đang dồn nén ở bên trong. Cơ chế này theo chuyên môn thì người ta sẽ gọi là coping mechanism. Và khi 4 nguyên nhân này cùng hội tụ thì chúng sẽ tạo ra một thứ cảm xúc vô cùng tiêu cực và độc hại. Đó là sự thất vọng, trầm cảm và sự tức giận mù quáng. Issei Sagawa đã phải gánh chịu áp lực gần như từ phút đầu tiên của cuộc đời sau khi được sinh non ra thế giới. Hắn ta trải qua những năm tháng đầu đời bị bủa vây bởi các vấn đề sức khỏe nghiêm trọng. Điều này đã kìm hãm vĩnh viễn sự phát triển thể chất, khiến cho hắn ta mang một vóc dáng nhỏ bé, gầy gò và yếu ớt suốt cả cuộc đời. Và sự hạn chế về thể xác này cũng được xem là một rào cản tiềm tàng đối với Issei trong việc chinh phục các mục tiêu cuộc đời của mình. Khi hắn ta nhắm tới Rini Hortivel, hắn ta không chỉ bị thôi thúc bởi bạo lực thuần túy mà còn bởi lòng đố kỵ. Hắn ta thèm khát những đặc điểm cơ thể hoàn hảo mà nạn nhân sở hữu. Đó là chiều cao, sức mạnh và cả vẻ đẹp của cô ấy. Vậy nên hành vi tiêu thụ thi thể của nạn nhân rất có thể là một nỗ lực điên cuồng của Issei Sagawa nhằm chiếm đoạt và hấp thụ các đặc tính đó, từ đó vượt qua tâm lý mặc cảm về ngoại hình của chính mình. Hắn ta cũng tự biết rõ những suy nghĩ trong đầu của mình là hoàn toàn bất thường và biến dị. Hắn ta cảm thấy mình là một kẻ lập dị lạc loài đứng ngoài xã hội và hoàn toàn nhận thức được sự hiện diện của các tác nhân tiêu cực đang nung nấu trong tâm trí, nhưng bản thân thì lại không có các kỹ năng ứng phó để chuyển hóa chúng. Mặc dù Issei từng thực sự cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ tận 2 lần, nhưng những nỗ lực đó chỉ làm trầm trọng hơn áp lực bên trong nội tâm của hắn. Lần đầu tiên xảy ra vào năm Issei 15 tuổi. Lúc đó hắn ta đã cảm nhận được sức nặng đáng sợ từ những ảo tưởng lệch lạc ngày một leo thang, cho nên hắn ta đã quyết định nhấc điện thoại lên gọi cho một bác sĩ tâm lý và thú nhận mình đang nuôi dưỡng những ham muốn đen tối và lệch lạc. Tuy nhiên, khi vị bác sĩ nhấn mạnh rằng cuộc gọi ẩn danh là không đủ và họ cần phải gặp mặt trực tiếp, Issei Sagawa đã hoảng sợ cúp máy. Mặc dù biết rằng bản thân thực sự cần trợ giúp, nhưng hắn ta lại vô cùng sợ hãi trước viễn cảnh phải phơi bày góc khuất quái dị của mình ra ánh sáng ban ngày. Nhiều năm sau đó, Issei Sagawa cũng thừa nhận đã lấy hết can đảm để ngồi thú nhận trực tiếp với một bác sĩ tâm lý khác về những ảo tưởng cấm kỵ của mình. Nhưng thay vì nhận được sự giúp đỡ hay hướng dẫn chuyên môn hay một chiến lược ứng phó bài bản, thì thứ mà hắn ta nhận lại là sự lên án. Vị bác sĩ đó đã chỉ trích hắn và thẳng thừng nói rằng hắn ta bị bệnh rất nặng, khiến cho hắn ta cảm thấy bản thân vô cùng tồi tệ và tổn thương. Chính vì điều đó mà Issei Sagawa không bao giờ quay trở lại trị liệu nữa, và lần thú nhận này hoàn toàn không mang lại kết quả gì. Và hậu quả từ những lần can thiệp thất bại này là một vụ án vô cùng thảm khốc. Áp lực dồn nén từ việc không thể tìm kiếm sự giúp đỡ khi đã chủ động mở lời. Ở đây là mình vẫn chưa nói thêm về việc Issei cũng từng chia sẻ những ảo tưởng lệch lạc của mình với anh trai, nhưng cũng bị cho là trò đùa. Nếu như bạn muốn bổ sung thì chắc chắn đã khiến hắn ta rơi vào trạng thái căng thẳng tột độ. Bên cạnh đó thì hắn ta cũng hoàn toàn thiếu vắng các tác nhân tích cực để neo giữ mình lại với xã hội bình thường, mà thay vào đó phải gánh chịu một áp lực khổng lồ từ các tác nhân tiêu cực đè nặng từ bên trong. Và khi không có cơ chế ứng phó lành mạnh và chết chìm trong nỗi đau đớn cảm xúc không được giải tỏa, tâm trí của hắn ta cuối cùng đã chọn một lối tắt cực đoan để tìm kiếm sự nhẹ lòng. Đó là biến những ảo tưởng đen tối nhất của mình thành một sự thật kinh hoàng ngoài đời thực. Vậy còn nguyên nhân cuối cùng dẫn đến hành vi phạm tội của Issei Sagawa là gì? Theo thuyết học tập xã hội của Richard Acker vào năm 1977, thì ông ấy cho rằng tội phạm không phải là thứ được lập trình sẵn trong gen, mà đó là thứ mà chúng ta học được từ việc quan sát thế giới xung quanh. Khi một người chứng kiến hành vi phạm tội và nhận ra rằng phần thưởng từ việc phá vỡ pháp luật lớn hơn nhiều so với cái giá của việc tuân thủ nó, thì điều này có thể dẫn dắt họ lao vào con đường tội lỗi, ngay cả khi bình thường họ có thể sẽ không bao giờ làm như vậy. Và để giải thích chính xác cách môi trường xã hội xung quanh bóp méo hành động của chúng ta như thế nào, thì Richard đã chia học thuyết của mình thành 4 khái niệm cốt lõi. Khái niệm đầu tiên là sự bắt chước. Đây chính là kiểu thấy sao làm vậy. Việc một người có thực sự quyết định bắt chước theo một hành vi lệch lạc hay không phụ thuộc rất lớn vào kết quả mà họ nhìn thấy. Cụ thể ở đây là phần thưởng hay hình phạt của hành vi đó và những gì mà họ kỳ vọng sẽ đạt được từ hành vi đó. Khái niệm thứ hai là quan niệm cá nhân.
Điều này đề cập đến lập trường đạo đức cá nhân của một người, liệu họ đồng tình, phản đối hay giữ thái độ trung lập khi đối mặt với một hành vi cụ thể. Và điều quan trọng là các khái niệm này không hề cố định, bởi vì các giá trị của một con người có thể bị bẻ cong theo thời gian dựa trên những phần thưởng hoặc hình phạt mà họ nhìn thấy người khác nhận được từ các hành vi tốt hoặc xấu. Khái niệm thứ ba là sự củng cố khác biệt. Khái niệm này tập trung vào các phần thưởng hoặc hình phạt thực tế mà một người trải qua sau một hành động, và kết quả của hành động đó sẽ là thứ quyết định xem liệu hành động đó có được lặp lại trong tương lai hay không. Bên cạnh đó thì sự củng cố này có thể đến từ xã hội, ví dụ như đối mặt với sự kỳ thị của công chúng hay nhận được sự tán dương từ bạn bè, hoặc thông qua các hình thức cá nhân, ví dụ như cảm giác phấn khích hay cảm giác tội lỗi sau khi thực hiện một hành vi cụ thể. Và khái niệm cuối cùng là sự tương tác khác biệt. Yếu tố này nhấn mạnh vào các mối quan hệ và tương tác trực tiếp của chúng ta với những người xung quanh. Chúng ta sẽ bị định hình rất mạnh mẽ bởi những người bên cạnh, đặc biệt là các mối quan hệ lâu dài, có tần suất tương tác thường xuyên, hoặc có tầm ảnh hưởng quan trọng đối với bản thân. Đó có thể là thầy cô, cha mẹ, hàng xóm hay bất cứ ai trong vòng quan hệ của chúng ta. Thoạt nhìn thì có vẻ thuyết học tập xã hội của Richard Acker khi áp dụng vào trường hợp của Issei Sagawa sẽ có phần bất hợp lý, bởi vì trước đó chúng ta đã biết rằng Issei Sagawa không có nhiều các mối quan hệ xã hội hay sự gắn kết với bất kỳ ai để mà học hỏi. Nhưng thực tế là một người chỉ cần chứng kiến kẻ khác nhận được một hình thức phần thưởng hoặc một lợi ích nào đó từ hành vi sai trái, lệch lạc cũng đủ để học theo rồi các bạn. Và cụ thể trong trường hợp của Issei Sagawa, trò chơi quái vật ăn thịt người thuở nhỏ của hắn ta có thể coi là đại diện cho một hình thức học tập xã hội. Mỗi khi tham gia trò chơi đó, Issei luôn cảm thấy bản thân có một sự phấn khích tột độ, và cảm giác hạnh phúc mà hắn ta có được từ trò chơi này đóng vai trò như một sự củng cố trong niềm tin, khiến hắn ta tin rằng việc ăn thịt người là hoạt động mình nên theo đuổi, vì nó khiến hắn ta cảm thấy hạnh phúc. Và hành vi ăn thịt người của Issei Sagawa thực chất cũng là một hình thức bắt chước mà có thể chúng ta đã không để ý. Mặc dù hắn ta không trực tiếp chứng kiến các hành vi ăn thịt người ngoài đời thực để học theo, nhưng ý nghĩ này đã được gieo vào tâm trí hắn ta từ khi còn quá nhỏ, đến mức nó đã chi phối và định hình cách hắn ta suy nghĩ trong những năm tháng về sau. Hắn ta cảm nhận được một phần thưởng thông qua cảm giác hạnh phúc của mình, và phần thưởng đó là thứ mà hắn ta khao khát được nếm trải một lần nữa. Và chính cảm giác hân hoan này là một minh chứng cho sự củng cố khác biệt mà chúng ta vừa nói đến trong khái niệm thứ ba. Bên cạnh đó thì môi trường xung quanh của Issei Sagawa cũng bật đèn xanh cho hắn, bởi chính hành động của cha mẹ hắn cũng như phía cảnh sát trong nỗ lực ăn thịt người đầu tiên vào năm 1970. Khi đó Issei đã bị bắt và bị buộc tội cố ý cưỡng hiếp một cô gái người Đức ở Tokyo. Nhưng với sự can thiệp của người cha giàu có và quyền lực, Issei Sagawa đã thoát khỏi vòng lao lý, sau đó được thả tự do và tiếp tục phạm tội. Và chính việc thiếu vắng hoàn toàn các hậu quả pháp lý này đã bóp méo một cách sâu sắc quan niệm cá nhân của Issei Sagawa. Hắn ta từng nói trong một cuộc phỏng vấn với hãng tin Vice vào năm 2016 rằng giết người thì phải chịu hậu quả. Nếu như tôi biết điều đó sớm hơn thì có lẽ nhiều người ngày nay vẫn còn sống. Điều này chứng tỏ là Issei Sagawa hoàn toàn không hề nghĩ về hậu quả trước khi gây án. Nhưng nó cũng dễ hiểu, bởi vì hắn ta chưa từng thực sự phải đối mặt với bất kỳ hình phạt nào trước đây. Và qua đó thì chúng ta cũng có thể thấy được là quan niệm cá nhân của hắn ta về những gì có thể chấp nhận được và những gì không thể chấp nhận được đã bị lung lay và đảo lộn hoàn toàn. Và nếu như đó chỉ là vấn đề của riêng Issei Sagawa thì mình nghĩ sẽ không có gì quá quan trọng để chúng ta phải đào sâu tới mức này. Nhưng hắn ta đã đặt ra một mối đe dọa đáng sợ và độc nhất cho xã hội, không chỉ vì nguy cơ tái phạm cao của chính hắn. Mặc dù hiện tại thì hắn ta đã qua đời rồi, nhưng ngay cả trước khi hắn ta qua đời và kéo dài cho đến hiện tại, thì trường hợp của Issei Sagawa cũng có thể trở thành một tiền lệ nguy hiểm vì sự tự do của hắn ta đã tạo ra cho người khác. Cụ thể thì các bạn biết là khi một xã hội để mặc cho sự lệch lạc cực đoan không bị trừng phạt, thì nó sẽ vô tình mở ra cánh cửa cho sự bắt chước trên một quy mô rộng lớn hơn. Những cá nhân có tâm lý bất ổn khác có thể nhìn vào sự nổi tiếng trên truyền thông của Issei Sagawa và cố gắng sao chép tội ác của hắn để tái hiện lại những gì hắn ta đã làm.
Và một ví dụ trực quan nhất mà bạn có thể thấy được xảy ra trong chính gia đình của Issei Sagawa, đó là anh trai của hắn. Trong bộ phim tài liệu Kaniba, anh trai của Issei Sagawa cũng thú nhận rằng bản thân ông cũng nuôi dưỡng những ảo tưởng đen tối và thậm chí là có những hành vi cụ thể để thực hiện hóa những ảo tưởng đó. Và nếu như bạn muốn nghiên cứu thêm và muốn xem tận mắt thì có thể xem qua bộ phim để biết thêm ha. Nhưng lưu ý là phim không dành cho trẻ dưới 18 nha các bạn. Vậy thì đó là 3 cái học thuyết có thể giải thích được về tâm lý cũng như nguyên nhân dẫn đến tội ác của Issei Sagawa. Và cũng nhân cái việc đào sâu về tâm lý của Issei Sagawa mà chúng ta cũng đã biết được nguồn gốc của hành vi ăn thịt đồng loại. Và mình nghĩ là với tất cả những cái thông tin mà chúng ta đã nói với nhau từ đầu đến giờ thì tập này cũng đã trọn vẹn rồi. Và nếu như phải tổng kết lại một cách ngắn gọn thì hành vi ăn thịt người vẫn là một điều cấm kỵ rất lớn và được coi là một tội ác nghiêm trọng, không chỉ đơn thuần vì lý do đạo đức mà bởi vì chúng ta là con người và thế giới của loài người thì nó không thể nào bản năng giống như những loài động vật khác được. Chúng ta biết suy nghĩ, biết yêu thương và ngày càng xây dựng một cuộc sống văn minh hơn. Và chính những điều đó biến con người thành người chứ không phải thành một kẻ cuồng sát hay sát nhân. Cảm ơn bạn đã theo dõi nội dung của mình trên Spotify, Apple Podcast và đặc biệt là trên YouTube. Đừng quên để lại một like và comment cảm nhận của bạn về Issei Sagawa cũng như những kẻ ăn thịt đồng loại khác ở dưới phần bình luận cho mình biết ha. Và nếu như bạn thích nội dung trên kênh của mình hay muốn ủng hộ riêng cho tập này, có thể donate cho kênh thông qua số tài khoản hoặc PayPal. Ngoài ra thì bạn cũng có thể trở thành hội viên trên kênh để được xem trước những video mới và những video không bị kiểm duyệt. Tất cả thông tin đều có ở dưới phần mô tả. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại bạn trong một tập mới nha.